Còn thời cảnh là do Tô Lăng dự định ở thế giới hiện thực, lợi dụng cơ quan quốc gia để hiểu rõ hơn về trò chơi siêu duy sát và tránh những phiền phức không cần thiết. Tiện thể giúp cha mẹ Tô Bùi Thanh và Dương Tú Anh thêm chút mặt mũi, nên mới cố ý thêm. Đây chính là đồng nghiệp tương lai của hắn, tự nhiên không thể không đồng ý kết bạn. Sau khi đồng ý kết bạn với một số người chơi, Tô Lăng mới nhìn tin nhắn của người bạn duy nhất trước đó. Tiểu tiểu đáng yêu, ông chủ, trò chơi kết thúc rồi, em được đánh giá cấp D đó. Ha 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 ha. Thấy tin nhắn của Trần Toa Toa, Tô Lăng trả lời ngay. Tô Lăng, giỏi lắm. Tin nhắn vừa gửi đi, Trần Toa Toa liền trả lời ngay lập tức. Tiểu tiểu đáng yêu, ông chủ, ván này anh được đánh giá cấp gì vậy? Anh loại nhiều người chơi như vậy, chắc chắn đánh giá rất cao. Cùng lúc Trần Toa Toa trả lời, Thời Cảnh cũng gửi tin nhắn đến. Thời Cảnh, Tô Lăng chào anh, rất vui được biết một người chơi cao cấp như anh, không biết cuối cùng anh có gặp được giáo hoàng ra sân không, giúp tôi hỏi hai vấn đề kia chưa? Thời Cảnh vừa vào đã đi thẳng vào vấn đề, không hề vòng vo. Lúc này, ở Bạch Ưng Liên bang chỗ Trần Toa Toa, đang là đêm khuya. Mà ở Viêm Quốc, nơi có chênh lệch 12 giờ với Bạch Ưng Liên bang, đang là giữa trưa. Đây cũng là lý do Tô Lăng vừa đồng ý kết bạn, Thời Cảnh liền gửi tin nhắn ngay, những người khác đều đang làm việc, không online, còn Thời Cảnh thì đang làm việc. Tô Lăng sau khi nhận được tin nhắn, đầu tiên trả lời Trần Toa Toa. Tô Lăng, cũng tạm, cấp A. Không nói cấp S, là vì trước mắt trên diễn đàn siêu duy sát chưa từng xuất hiện đánh giá cấp S, để tránh phiền phức không cần thiết, hắn mới không nói thật với Trần Toa Toa. Sau khi trả lời Trần Toa Toa xong, hắn mới trả lời Thời Cảnh. Tô Lăng, hỏi rồi, anh bảo tôi hỏi hai vấn đề này để làm gì? Còn nói có lợi cho tôi nữa. Ngoài ra, anh nói anh là quân nhân Viêm Quốc, thật không? Ở góc nhìn của hắn thấy rõ tất cả của Thời Cảnh, tự nhiên biết rõ mục đích của đối phương. Bất quá, ở góc nhìn của Thời Cảnh, hắn chỉ là một người chơi bình thường, cho nên hắn phải biểu hiện ra sự nghi hoặc mà một người chơi nên có. Thời Cảnh, đương nhiên là thật, đây cũng là một mục đích khác khi tôi kết bạn với anh. Nhưng trước đó, anh có thể cho tôi biết vị giáo hoàng kia trả lời hai vấn đề này thế nào không? Thời Cảnh cũng gần như trả lời ngay lập tức. Có thể thấy, đối với hai vấn đề này, đối phương thật sự rất nóng lòng. Thấy vậy, Tô Lăng đã sớm có câu trả lời. Tô Lăng, ông ta nghi hoặc hỏi lại tôi, vì sao tôi lại hỏi ông ta vấn đề này? Sau đó nói tôi là người đến từ thế giới khác, vấn đề này tôi hẳn phải rõ hơn ông ta mới đúng. Còn về sinh mệnh tiến hóa, ông ta nói có thể làm cho ông ta đi hướng thần giới, đó là tiến hóa cuối cùng của sinh mệnh, những lời này có ý gì? Việc giáo hoàng Chu Chiếu là người xuyên qua từ thế giới hiện thực, quá mức kinh thế hãi tục. Tô Lăng hiểu rõ tiến độ hiểu biết của Thời Cảnh đối với siêu duy sát, cảm thấy phát hiện này đối với đối phương mà nói, có chút vượt quá giới hạn. Hơn nữa, nếu nói ra, tất sẽ khiến đối phương hỏi hắn làm thế nào biết được. Liên quan đến năng lực bản thân toàn chi, đây là điều tuyệt đối không thể nói. Nhưng lại không thể không nói gì, không thì sẽ khiến đối phương hoài nghi tính chân thực của việc hắn lên đỉnh núi hỏi thăm giáo hoàng, hoặc là có dấu diếm khác. Cho nên, Tô Lăng chỉ có thể ném ra một chút ít liên quan tới lý giải của mình về sinh mệnh tiến hóa, để thu hút đối phương. Kết luận này, kỳ thật cũng coi như là một chỉ dẫn mờ mịt biến tướng. Chu Chiếu, vị giáo hoàng này sau khi đem trí tuệ nâng lên trình độ nhất định, ngưng tụ ra thứ hư hư thực thực âm thần, mà thần tính của đối phương cảm thấy con đường này có thể về nhà và nhảy lên chiều không gian cao hơn, cho nên Tô Lăng dứt khoát lấy ra cải biên một chút, lừa Thời Cảnh. Ngoài ra, hắn cũng tiết lộ tin tức đến từ thế giới khác mà Chu Chiếu đã nói, dụng ý là tăng thêm tính hợp lý, để Thời Cảnh liên tưởng đến nguyên nhân kỵ sĩ thánh đỉnh tứ giai Roger Samuel đột nhiên từ dưới đỉnh núi đến. Quả nhiên, sau khi tin nhắn này được gửi đi, Thời Cảnh không trả lời ngay, thậm chí rất lâu sau cũng không trả lời. Nhưng trong đầu Tô Lăng, thông qua năng lực bản thân toàn chi quan sát, biết đối phương đã logut ngay lập tức đem tin nhắn của hắn báo cáo cho tổ thăm dò, sau đó mở cuộc họp nghiên cứu thảo luận. Bởi vậy, hắn cũng không để ý. Tiểu tiểu đáng yêu, cấp A à, giỏi quá. Khi Thời Cảnh logut đi họp, Trần Toa Toa lại gửi tin nhắn đến. Nhìn tin nhắn tâng bốc vô nghĩa của đối phương, Tô Lăng nhất thời không biết nên trả lời thế nào. Bất quá, dù sao đối phương cũng đã làm công cụ cho hắn vẫn trả lời một câu qua loa. Tô Lăng, đâu có. Sau đó, hắn tìm kiếm công cụ tiếp theo cấp F trong số những người chơi đã xin kết bạn. Rất nhanh, hắn tìm được mấy người chơi cấp F trong đống tin nhắn xin kết bạn. Mấy người chơi cấp thấp này, ngoại trừ một người, đều là sau khi thấy sự tích của hắn trên diễn đàn siêu duy sát, xuất phát từ hiếu kỳ hoặc muốn được kéo mà đến thêm hắn. Mà người còn lại là đồng đội mà Thời Cảnh tìm đến để tổng hợp độ khó ở ván trước. Bất quá, bởi vì Tô Lăng tồn tại, hắn cuối cùng cũng không được Thời Cảnh kéo, chỉ là sống đến cuối cùng, nhưng cuối cùng không thu được gì, ngược lại lãng phí hơn một ngày. Vốn cho rằng có Thời Cảnh, người chơi cấp A này kéo, ván này ít nhiều cũng có thể kiếm được chút lợi, nhưng cuối cùng còn không bằng những người chơi bị loại sớm, ít nhất không uổng phí cả ngày. Bởi vậy, đối phương cũng đặc biệt căm ghét Tô Lăng. Tin nhắn xin kết bạn cũng là đến mắng Tô Lăng. Bánh bao lớn, ngươi thật đáng chết, cũng là bởi vì ngươi, lãng phí ta hơn một ngày. Chơi một cái trò chơi nát còn bày trò âm hiểm, gà mờ. Nhìn tin nhắn của đối phương,
Tô Lăng suy nghĩ một chút, sau đó nhấn đồng ý. Rồi, hắn gửi cho đối phương một tin nhắn. Tô Lăng, ván sau chơi chung nhé. Rất nhanh, đối phương liền trả lời. Bánh bao lớn, thật hả? Tô Lăng, thật, chơi chung không? Bánh bao lớn, được, đại thần anh chơi game đỉnh thật. Tôi chưa từng thấy ai chơi như anh, thật sự mở mang tầm mắt về trò chơi này. Bánh bao lớn, khi nào chúng ta chơi một ván? Tô Lăng, tôi vẫn thích dáng vẻ ngông cuồng trước kia của anh hơn. Tô Lăng, đợi tôi xử lý xong đống vũ khí vô dụng thu được từ ván trước đã, đến lúc đó báo anh. Bánh bao lớn, ok, vậy đại thần anh cứ bận đi, xong thì gọi tôi luôn online. Tô Lăng, Tìm người đồng đội qua đường này của thời cảnh ở ván trước, cũng không hoàn toàn là do Tô Lăng thấy thú vị. Đối phương tuy là người chơi cấp F, nhưng Tô Lăng từ tin tức kinh nghiệm của đối phương thấy được, đối phương cũng mới chơi siêu duy sát không lâu, chỉ mới chưa đầy 2 tháng. Số ván chơi cộng thêm ván trước, cũng mới là ván thứ 9. Mà từ biểu hiện của đối phương ở ván trước khi đi theo thời cảnh, tính bền bỉ của đối phương cũng không tệ, chịu động não chơi game, nếu mang theo thì xác suất trở thành đồng đội heo rất thấp. Tìm được công cụ tiếp theo, Tô Lăng liền chuẩn bị gửi tin nhắn cho Trần Toa Toa, nhưng đúng lúc này, tin nhắn của Trần Toa Toa lại đến trước. Tiểu đáng yêu, ông chủ, em không thể chơi cùng anh nữa rồi. Chơi cùng anh lâu quá, em còn đang đi học, thời gian không đủ. Nếu tiếp tục chơi cùng anh, rất có thể sẽ lại lô gút giữa chừng như lần này, em không muốn anh ghét em. Một đoạn tin nhắn khá dài, sau khi Tô Lăng trả lời qua loa, phải một lúc lâu mới được gửi đến. Tô Lăng thấy vậy, ngược lại không quá ngạc nhiên. Trong đầu hắn, năng lực bản thân toàn chi đã sớm biết quyết định này của Trần Toa Toa từ mấy giây trước. Đối với quyết định này của đối phương, hắn tự nhiên vui vẻ chấp nhận. Trần Toa Toa sợ trong trò chơi Logut treo máy, bị hắn ghét, vừa vặn Trần Toa Toa đánh giá trò chơi tăng lên, hắn cũng không thể lại chơi cùng đối phương, có thể nói là rất phù hợp. Lúc này, hắn liền trả lời. Tô Lăng, không sao, tuổi này của em vẫn nên lấy việc học làm trọng. Ngoài ra, anh không ghét em đừng nghĩ nhiều, đợi em nghỉ chúng ta lại chơi cùng nhau. Sau khi gửi tin nhắn này, Tô Lăng suy nghĩ một chút, sau đó lại soạn một tin nhắn khác gửi đi. Tô Lăng, đúng rồi, ván trước anh nhận được rất nhiều đạo cụ thưởng nhiệm vụ phụ, nếu chúng ta là một đội, lẽ ra phải chia cho em một nửa. Bất quá, anh khá đen, ngẫu nhiên nhận được toàn là vũ khí vô dụng, em thông cảm nhé. Đã dự định từ bỏ Trần Toa Toa, Tô Lăng tự nhiên không thể độc chiếm thu hoạch chung của hai người. Dù sao mấy thứ vũ khí vô dụng này cũng không đáng bao nhiêu tiền, Tô Lăng dứt khoát tận dụng một chút. Sau khi gửi tin nhắn này, Tô Lăng liền đóng gói một nửa số vũ khí vô dụng đang bán trên quầy, gửi cho Trần Toa Toa, người không ở cùng quảng trường, qua đường bưu kiện trong hệ thống bạn bè. Thế nhưng, ngay khi hệ thống của hắn gửi tin nhắn đi, một lúc sau, thông báo hệ thống, từ bây giờ, trò chơi sẽ tạm dừng bắt đầu ván mới, người chơi ở quảng trường trò chơi hoặc không gian ban đầu sẽ tạm thời không thể bắt đầu ván mới, những người chơi khác đang trong game vẫn có thể chơi bình thường. Sau khi tất cả người chơi trong game kết thúc ván chơi, trò chơi sẽ cưỡng chế tất cả người chơi offline, mở ra cập nhật phiên bản, xin hãy đón chờ. Một thông báo hệ thống đột nhiên hiện lên trước mắt Tô Lăng. Tô Lăng lập tức ngây người, nhưng ngay sau đó, hắn phát hiện không chỉ có hắn, tất cả người chơi trên quảng trường trò chơi hầu như đều giống hắn, trong nháy mắt sững sờ. Thấy cảnh này, Tô Lăng mới hiểu, thông báo hệ thống này không chỉ mình hắn nhận được, mà là tất cả người chơi đều nhận được. Trò chơi siêu duy sát này sắp cập nhật phiên bản. Oa, thế mà lại cập nhật phiên bản à? Không biết sẽ cập nhật nội dung gì. Chết tiệt, tôi vất vả lắm mới tìm được cao thủ cấp B kéo, kết quả lại cập nhật phiên bản, không thể chơi ván mới, có nhầm không? Hơn một năm mới cập nhật một lần, trò chơi này cũng là hiếm có, trò chơi khác ai không phải một năm cập nhật 3-4 phiên bản. Trò chơi nát này không ra cách chơi mới, sớm muộn cũng tàn. Vãi, cập nhật phiên bản sao không có dấu hiệu gì hết vậy, trên diễn đàn cũng không có tin tức gì, tôi tích nhiều đạo cụ như vậy làm sao bây giờ? Không phải chứ, cập nhật phiên bản làm gì, hình thức hiện tại không phải rất tốt sao? Hy vọng phiên bản mới có thể hủy bỏ quần áo bảo hộ nhân vật, không thì không có chút chân thực nào. Cậu muốn chân thực hả? Tôi không muốn vạch trần cậu đâu. Trên quảng trường trò chơi, sau khi sững sờ ban đầu, các người chơi trong nháy mắt bùng nổ các loại thảo luận sôi nổi về việc cập nhật phiên bản. Mà Tô Lăng lẫn trong đám người chơi đang bàn tán, lại hơi cau mày. Sao lại đột nhiên cập nhật phiên bản? Trò chơi siêu duy sát này không chỉ đơn giản là trò chơi. Trước đó, đủ loại phân tích và suy đoán của hắn đều chỉ ra trò chơi này liên quan đến sự phát triển của nhân loại trên thế giới này, đồng thời rất có thể liên quan đến mấu chốt quan trọng ở chiều không gian cao, rất có thể sẽ giúp khoa học kỹ thuật hoặc sinh mệnh tiến hóa của nhân loại trên thế giới này đạt được bước nhảy vọt về chất. Nhưng cũng rất có thể không cẩn thận sẽ mang đến tai họa diệt vong cho nhân loại trên hành tinh này. Bởi vậy, Tô Lăng mới có thể hiểu được vì sao trò chơi này lâu như vậy không có cập nhật phiên bản, cũng không giống những trò chơi khác làm ra đủ loại mánh khóe, đồng thời cũng không tuyên truyền rầm rộ. Nhưng bây giờ, trò chơi thần bí và quan trọng này lại cập nhật phiên bản. Điều này chỉ có một khả năng, đó là đã xuất hiện biến số không biết quan trọng mà hắn không biết. Bỗng nhiên, Tô Lăng nhớ lại trong ván chơi trước, theo suy luận của hắn, Trần Toa Toa hẳn là sẽ rất nhanh được rửa sạch hiểm nghi.
cũng thoát khỏi tầm mắt của CIA ở Bạch Ưng Liên bang, kết quả bên kia đột nhiên thay người tiếp nhận chuyện này. Hai biến cố này có phải cũng là do cùng một loại biến số không biết gây ra không? Trong lúc nhất thời, Tô Lăng có chút cấp thiết muốn biết biến số không biết này rốt cuộc là gì. Ngay khi hắn phân tích nguyên nhân siêu duy sát bỗng nhiên cập nhật phiên bản, Trần Toa Toa lại gửi tin nhắn đến. Tiểu Tiểu đáng yêu, anh, có phải anh giận rồi không? Thấy tin nhắn này của Trần Toa Toa, trong lòng Tô Lăng không khỏi hiện lên một dấu chấm hỏi. Nhưng rất nhanh, hắn liền hiểu ra chuyện gì đã xảy ra. Trần Toa Toa sau một hồi lâu do dự, mới nói với hắn chuyện không thể chơi cùng, kết quả hắn lập tức chia cho đối phương một nửa số đạo cụ thu được từ ván trước. Điều này lập tức có chút giống như thanh toán rõ ràng, mỗi người một ngả. Nhưng trên thực tế, Tô Lăng căn bản không có ý này, thậm chí còn cảm thấy đối phương chủ động nói ra chuyện không thể chơi cùng, đã bớt cho hắn không ít lời lẽ. Không thể không nói, tư duy của nam và nữ có sự khác biệt rất lớn. Nhất là Trần Toa Toa, cô gái 18 tuổi, nội tâm lại nhiều tâm tư. Nhưng Tô Lăng thật sự không có thời gian để ý đến những tâm tình này của đối phương, siêu duy sát sắp cập nhật phiên bản. Trước mắt người chơi ở quảng trường trò chơi và không gian ban đầu không thể bắt đầu ván mới, mà những người chơi đã bắt đầu ván mới thì hệ thống sẽ chờ những người chơi này kết thúc ván chơi, sau đó mới đá tất cả người chơi xuống. Thời gian này cũng không biết cần bao lâu, bởi vì tốc độ thời gian ở quảng trường trò chơi và không gian ban đầu giống với hiện thực, mà tốc độ thời gian trong thế giới trò chơi thì khác. Cho nên, có thể rất nhanh, cũng có thể rất chậm. Tô Lăng nhất định phải xử lý xong những việc cần thiết trước khi bị cưỡng chế logout. Thế là, hắn gửi tin nhắn trả lời Trần Toa Toa. Tô Lăng, không có giận mà, đúng rồi, sắp cập nhật phiên bản, anh xử lý một số việc trước, có gì nói sau nhé. Tiểu Tiểu đáng yêu, vâng ạ. Trần Toa Toa rất nhanh trả lời lại. Sau đó, Tô Lăng liền không quản đối phương nữa, khẽ động ý nghĩ, từ quảng trường trò chơi trở về không gian ban đầu. Trở lại không gian ban đầu, hắn đầu tiên nhẩm nói, chữa trị xúc giác. Trong ngũ giác còn lại, còn có khứu giác và xúc giác chưa được chữa trị. Có kinh nghiệm của giáo hoàng Chu Chiếu, Tô Lăng không còn tích lũy siêu duy nguồn năng lượng để chữa trị cường hóa một lần nữa. Hắn phải cân bằng thân thể và ý thức. Trong thế giới hiện thực tuy không có giao diện thuộc tính để nhìn, nhưng từ trạng thái tư duy của mình, Tô Lăng phán đoán ý thức của mình có lẽ đã có chút cao vượt qua thân thể, sắp phân ra trình độ thần tính. Cho nên, lần này hắn lựa chọn chữa trị xúc giác. Cho dù như vậy sẽ khiến hắn cảm nhận được nỗi đau do cắm ống trên thân thể, nhưng dù sao cũng tốt hơn nhiều so với việc nhân cách phân liệt, trở thành kẻ tâm thần. Chỉ thấy, theo nhẩm niệm trong lòng, đoàn ánh sáng màu vàng đại diện cho siêu duy nguồn năng lượng, trong nháy mắt từ không gian ban đầu, hiện lên trước vô số khung giả lập trước mặt hắn bay ra, rồi chui vào trán hắn. Nhận được chỉ lệnh, bắt đầu chữa trị xúc giác của bản thể ý thức người chơi, xin chờ một chút. Chữa trị hoàn tất. Sau khi siêu duy nguồn năng lượng chui vào trán, thông báo chữa trị hoàn tất cũng hiện lên. Vẫn như cũ không có cảm giác gì đặc biệt, nhưng có quá nhiều kinh nghiệm chữa trị, Tô Lăng đã không còn lạ lẫm với việc sử dụng siêu duy nguồn năng lượng. Hắn biết biến hóa là ở trong thế giới hiện thực, cho nên cũng không để ý trong trò chơi không có chút cảm giác nào. Bình thường, hắn chắc chắn sẽ logout ngay lập tức để cảm nhận thân thể sau khi chữa trị. Nhưng lần này, siêu duy sát cập nhật phiên bản, hắn không chắc chắn sau khi logout còn có thể đăng nhập lên được không, cho nên hắn không chọn logout ngay mà tiếp tục ở lại trong trò chơi. Mở hệ thống bạn bè, hắn soạn một tin nhắn gửi cho người chơi bánh bao lớn mà hắn vừa tìm làm công cụ. Tô Lăng, thông báo cập nhật phiên bản thấy rồi chứ? Hiện tại không mở được ván mới, đợi cập nhật xong tôi sẽ gọi. Đối phương lập tức trả lời ngay. Bánh bao lớn, được rồi, vậy đợi tin của đại thần nhé. Không trả lời tin nhắn của đối phương nữa, Tô Lăng tiếp theo nhìn vào cột duy khí trong giao diện thuộc tính cá nhân. Hắn đang cân nhắc có nên đổi thần nói mặt trong cột duy khí thành vĩ độ điểm hay không. Nhưng nghĩ lại thì đổi cũng chỉ được 100 vĩ độ điểm, mà trong cửa hàng vĩ độ, 100 vĩ độ điểm chỉ có thể đổi được một tấm thăng duy thẻ, mà thăng duy thẻ hắn đã có, không bằng giữ lại trước, dù sao muốn đổi thì lúc nào cũng có thể. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nhìn giao diện thuộc tính cá nhân nữa, cứ như vậy lẳng lặng ở lại trong không gian ban đầu, quan sát phản hồi bản thân toàn chi trong đầu, cùng tin tức động thái của những người chơi có liên quan đến hắn. Rất nhanh, thông qua động thái của những người chơi này, Tô Lăng xác nhận một sự việc. Đó là, sau khi logout, quả thực không thể đăng nhập lại vào trò chơi, mà là sẽ vào trạng thái chờ đăng nhập. Mà ở trạng thái chờ đăng nhập này, giao diện thuộc tính cá nhân của người chơi vẫn có thể nhìn thấy. Xác nhận điểm này xong, Tô Lăng mới hơi thở phào nhẹ nhõm. Xem ra thăng duy thẻ vẫn có thể sử dụng, như vậy thì tốt. Hắn không có tâm tư lo lắng cảm xúc của Trần Toa Toa cũng là vì điểm này. Nhưng bây giờ, thấy vẫn có thể sử dụng thăng duy thẻ bất cứ lúc nào, hắn lập tức yên tâm. Cũng gần xong rồi. Điều Tô Lăng lo lắng nhất chính là sau khi bị cưỡng chế logout, thăng duy thẻ hắn thu được sẽ không thể sử dụng, điều này sẽ khiến hắn ở hiện thực cực kỳ bất an. Sau khi làm xong, hắn không lưu luyến nữa, logout rời khỏi trò chơi. Sử dụng siêu duy năng lượng chữa trị thân thể xong, lại xác nhận thăng duy thẻ có thể sử dụng bình thường, những việc Tô Lăng cần xử lý cũng chỉ có vậy. Khu Hoa Bắc, Viêm Đô. Trong một căn cứ nào đó, một gian phòng họp. Mười mấy người đang mở cuộc họp nghiên cứu thảo luận.
Từ tình báo chúng ta nắm giữ hiện tại, sinh mệnh tiến hóa cùng thuộc tính trị số đồng bộ, thuộc về loại đột phá từ hàng đơn vị lên hàng chục, loại vượt cấp số này liền sẽ có biến đổi lớn. Mà lần này thời cảnh mang đến quy tắc tình báo mới này cũng cung cấp một hướng suy nghĩ khác. Đối với câu nói con đường có thể đi hướng thần giới chính là tiến hóa cuối cùng của sinh mệnh, các người lý giải thế nào? Còn nữa, giáo hoàng kia có thể biết chúng ta, những người chơi này không thuộc về thế giới trò chơi kia. Đồng thời khi chúng ta hỏi liên quan đến vấn đề vĩ độ, lại nói ngược lại chúng ta hẳn phải rõ hơn hắn, điểm này các người cảm thấy có ý nghĩa gì? Trước bàn hội nghị, người đàn ông trung niên mặt chữ quốc ngồi ở vị trí chủ tọa, mở miệng tổng kết trước tin tức tình báo thu được, sau đó triển khai hỏi thăm về tin tức tình báo mới mà thời cảnh thu được lần này. Ngay sau đó, ánh mắt người đàn ông nhìn về phía thời cảnh, người ngồi ở vị trí thứ hai bên trái hàng dưới, nói: "Thời cảnh, cậu nói trước đi, nói cái nhìn của cậu." Thời cảnh nghe vậy, quét mắt mọi người trong phòng họp một chút, sau đó mới lên tiếng: "Tôi lý giải cá nhân thế này. Thế giới trò chơi kia là bối cảnh kỳ huyễn phương Tây, cái gọi là thần giới hẳn là chỉ thế giới mà thần linh ở, là tồn tại cao hơn thế giới kia. Nếu như dựa theo tình báo chúng ta nắm giữ để lý giải, hẳn là cái gọi là thế giới chiều không gian cao. Mà đối phương nói con đường có thể đi hướng thần giới chính là tiến hóa cuối cùng của sinh mệnh, điều này rất có thể đại biểu cái gọi là thần linh cũng có thể chỉ là sinh mệnh thể có các hạng thuộc tính trị số tương đối cao. Bất quá, giáo hoàng kia rốt cuộc làm thế nào biết chúng ta người chơi không thuộc về thế giới trò chơi kia, điểm này tôi không thể biết được. Nhưng từ việc đối phương nói ngược lại, chúng ta hẳn phải rõ hơn hắn vĩ độ là gì. Tôi cho rằng, trong nhận thức của đối phương, dường như coi người chơi là đến từ thần giới, đến từ thế giới chiều không gian cao, điều này giống như đang nói, thế giới của chúng ta đối với thế giới trò chơi kia mà nói, chính là thế giới chiều không gian cao. Nói đến đây, thời cảnh dừng một chút, định tiếp tục, nhưng lúc này, rầm, âm thanh đẩy cửa đột nhiên vang lên. Một người trẻ tuổi nhìn chừng 20 tuổi thở hổn hển xông vào. Đám người đang họp lập tức chau mày nhìn về phía người trẻ tuổi này, người đàn ông trung niên mặt chữ quốc ngồi ở chủ tọa càng trách mắng. "Tiểu Lưu, sao cậu vẫn không ổn trọng như vậy, lần sau vào nhớ gõ cửa trước, hiểu chưa?" Thế nhưng, đối mặt với tổ trưởng của trách, người trẻ tuổi lại không lo được nhiều như vậy, lúc này kinh ngạc nói: "Tổ trưởng, các đội trưởng, siêu duy sát ra thông cáo toàn hệ thống, muốn cập nhật phiên bản." Cái gì? Tin tức này trong nháy mắt khiến đám người trong phòng họp kinh ngạc đứng lên. Sao có thể? Sao có thể như vậy? Xảy ra chuyện gì? Trong phòng họp, đám người nhao nhao kinh hô. Trong đám người, thời cảnh nhướng mày, nói với tổ trưởng ngồi ở chủ tọa: "Tôi Logut lúc đó quá gấp, quên hỏi Tô Lăng kia là người ở đâu, tôi đi hỏi một chút." Dứt lời, thời cảnh lập tức đứng dậy, định đến phòng làm việc đăng nhập lại trò chơi. Nhưng người trẻ tuổi xông vào phòng họp ở cửa thấy vậy, lập tức cười khổ nói: "Thời đội trưởng, không cần đi, trò chơi hiện tại Logut rồi không vào được nữa." "Hả?" Nghe người trẻ tuổi nói, thời cảnh lập tức nhướng mày. Lúc đó thời cảnh quá cấp thiết, không kịp dò hỏi tin tức hiện thực của Tô Lăng, nghĩ báo cáo tình báo thu được trước, sau đó mới liên hệ đối phương. Thế nhưng ai biết siêu duy sát lại cập nhật phiên bản. Đây là điều thời cảnh không ngờ tới. Mà lúc này, người đàn ông trung niên mặt chữ quốc ngồi ở chủ tọa bỗng nhiên đứng dậy, vẻ mặt nghiêm túc nói với thời cảnh và những người khác: "Các cậu có việc trong tay thì xử lý trước, không có thì về nghỉ ngơi, tôi đi hỏi xem đây là có chuyện gì." So với những người ở đây đều biết tính nghiêm trọng của việc này, người đàn ông lập tức rời khỏi phòng họp. Thời cảnh thấy tổ trưởng nghiêm túc như vậy, suy đoán trong lòng về cục diện trước mắt không khỏi được chứng thực. Bất quá, đối với những chuyện đại cục này, thời cảnh cũng không làm được gì, chỉ có thể cố gắng hoàn thành tốt nhất chức trách của mình. Trước tìm Tô Lăng kia đã. Siêu duy sát đã cập nhật phiên bản không vào được, như vậy trước mắt thời cảnh có thể làm chính là liên lạc với Tô Lăng kia ở hiện thực. Đối phương chơi game giỏi như vậy, còn giỏi hơn thời cảnh không ít, nếu có thể lôi kéo đối phương vào tiểu tổ, biết đâu đối phương có thể nhanh chóng nhận được đánh giá cấp S, gia nhập tổ thăm dò cao nhất cũng không chừng. Không đúng, đối phương rất có thể đã nhận được đánh giá cấp S ở ván trước rồi cũng không chừng. Trong ván trước, thời cảnh đã tận mắt thấy đối phương đóng vai một loại mô hình nhân vật nào đó, sau đó loại bỏ từng đội người chơi. Dạng vừa phù hợp với mô hình nhân vật, lại không có bất ngờ gì, xác suất lớn sẽ giành được thắng lợi cuối cùng, kết thúc trò chơi. Nếu như vậy mà còn không nhận được đánh giá cấp S, vậy thời cảnh thật không biết phải thế nào mới có thể nhận được đánh giá cấp S của siêu duy sát. Nghĩ đến đây, trong lòng thời cảnh bỗng nhiên thập phần bức thiết muốn tìm được đối phương. Chỉ thấy thời cảnh rất nhanh đến phòng thông tin của tổ thăm dò, bắt đầu lợi dụng thiết bị của phòng thông tin, tìm kiếm Tô Lăng. Mặc dù trong game vì vội vàng truyền đạt tình báo cho tổ thăm dò, thời cảnh chưa kịp hỏi đối phương là người ở đâu, khiến độ khó tìm kiếm tăng lên. Nhưng bây giờ internet phát triển như vậy, cả nước hộ tịch đều liên kết mạng, với quyền hạn của thời cảnh cũng có thể tra cứu bất cứ lúc nào. Thêm vào đó, với thủ pháp tìm người chuyên nghiệp của đặc công, muốn tìm đối phương ở hiện thực cũng không quá khó, nhiều lắm là tốn thêm chút thời gian. Trong phòng thông tin, thời cảnh đã tìm ra không ít ứng cử viên, đang dần sàng lọc loại bỏ, chợt thấy một tin tức trên mạng. Đây là một tin tức liên quan đến một nhân vật lớn nào đó trong nước bị bắt. Mà trong bản tin này, lại có tên Tô Lăng, chỉ có điều, lại là thân phận người bị hại. Bị đụng thành người thực vật. Thấy đoạn miêu tả này,
Thời Cảnh lập tức lắc đầu. Với thủ đoạn của Tô Lăng kia, chỉ riêng thân phận người bị hại này đã không thể là đối phương. Bất quá, việc nhân vật lớn ở địa phương trong nước này gây họa một phương, khiến Thời Cảnh cũng phi thường căm ghét. Chính là có loại sâu mọt này tồn tại, luôn luôn khiến nỗ lực vất vả của Thời Cảnh và đồng nghiệp bị bôi đen. Một số thời khác, Thời Cảnh đều hận không thể tự tay xử lý những con sâu mọt này. Bất quá, đây cũng chỉ là suy nghĩ mà thôi. Đương nhiên, đối với tin tức loại sâu mọt này bị bắt, Thời Cảnh vẫn thích nghe ngóng. Thế là, Thời Cảnh tiện tay tra xem chân tướng của chuyện này. Nhưng không tra thì không sao, tra xong, Thời Cảnh ngạc nhiên phát hiện, chuyện này dường như không đơn giản như trong tưởng tượng. Tính ngẫu nhiên thôi thúc, không lưu lại bất kỳ manh mối nào, sạch sẽ lưu loát, thủ đoạn thật cao minh. Xem xét toàn bộ quá trình của sự việc, Thời Cảnh khẽ cau mày. Chuyện này mặc dù bề ngoài chỉ là một bài viết đơn giản, trong và ngoài nước mỗi bên đăng một lần, sau đó gây xôn xao, khiến tên nhân vật lớn địa phương kia bị bắt, nhưng thân là đặc công, Thời Cảnh vẫn thấy được rất nhiều tin tức ngầm. Từ nhà cung cấp nội dung bài viết, đến truyền thông hỗ trợ, còn có dư luận nước ngoài. Phía sau chuyện này liên lụy rất nhiều người. Thế nhưng, khi Thời Cảnh tra theo những người liên quan này, lại phát hiện căn bản không thể hình thành chuỗi chứng cứ manh mối. Mỗi một người liên quan đều là tính ngẫu nhiên, cơ bản không có gặp mặt, đều là phát hiện chuyện này vào một thời điểm nào đó, nhưng sau đó tính cách thúc đẩy chuyện này. Dường như tất cả chỉ là trùng hợp. Nhưng bài viết này được đăng tải ở Bạch Ưng Liên bang, hơn nữa sau khi bài viết này bị dập tắt nhiệt độ ở trong nước, phía nước ngoài liền xuất hiện lại, đồng thời tái diễn lại quá trình lên men của bài viết này ở trong nước. Nếu nói trong nước là trùng hợp, vậy chuyện này ở nước ngoài lại phát sinh một lần, vậy tuyệt đối không thể là trùng hợp. Thời Cảnh không thể tra được dư luận nước ngoài lên men có phải giống trong nước hay không, nhưng khi xác định chuyện này không phải trùng hợp, cách xử lý trong nước liền lộ ra đặc biệt cao minh. Thêm vào đó, trong chuyện này, trong số những người bị hại được nhắc đến trong bài viết có tên Tô Lăng, trong lúc nhất thời, Thời Cảnh kết hợp với biểu hiện tính toán không bỏ sót của đối phương trong game, lập tức cảm thấy nếu chuyện này gắn với đối phương, không có chút nào không hài hòa. Bất quá, cứ như vậy, liền cực kỳ mâu thuẫn. Trong chuyện này Tô Lăng là một người bị hại, bị con trai của nhân vật lớn bản địa kia đụng thành người thực vật. Cho dù Thời Cảnh tra được, Tô Lăng này đã tỉnh lại sau hơn 1 năm làm người thực vật, nhưng hiện tại cũng là trạng thái liệt toàn thân. Trạng thái này muốn chủ tính thúc đẩy chuyện này, hơn nữa còn muốn làm đến cao minh như vậy, không lưu lại bất kỳ manh mối nào, vậy thì quá vô lý. Trừ khi phía sau đối phương có một tổ chức phi thường mạnh mẽ. Nhưng Thời Cảnh đã tra qua thân phận của Tô Lăng này, từ khi sinh ra đến khi lớn lên, đến khi bị xe đụng thành người thực vật, đều có dấu vết rõ ràng, vô cùng đơn giản. Bởi vậy, Thời Cảnh rất nhanh liền loại trừ đối phương là chủ mưu của chuyện này. Bất quá, mặc dù loại trừ đối phương là chủ mưu, nhưng Thời Cảnh cũng không loại trừ khả năng đối phương là Tô Lăng. Sau đó, Thời Cảnh tiến hành sàng lọc những ứng cử viên tìm được, loại bỏ những người Thời Cảnh cho là không phù hợp, giữ lại một danh sách những người có khả năng nhất, liền bắt đầu tìm kiếm phương thức liên lạc của những người này, bắt đầu xác minh. Cũng chính là lúc Thời Cảnh dần xác minh. Khu Tây Nam, bệnh viện thành phố. Dưới lầu khu nội trú, vườn hoa. Rốt cuộc cũng tìm được rồi. Trong vườn hoa, ngồi trên xe lăn, được mẹ Dương Tú Anh đẩy đi, Tô Lăng nhìn phản hồi bản thân toàn chi trong đầu về động thái của Thời Cảnh, khẽ nói một câu. Hôm nay đã là ngày thứ 3 kể từ khi Tô Lăng rời khỏi trò chơi siêu duy sát. Những người chơi trong trò chơi vẫn chưa kết thúc toàn bộ, cho nên trò chơi vẫn chưa bắt đầu cập nhật phiên bản. Trong 3 ngày này, Tô Lăng đầu tiên là rốt cục cảm nhận được sự tồn tại của thân thể. Trong nháy mắt Tô Lăng rời khỏi trò chơi, các loại cảm giác đau trên thân thể, các loại xúc giác liền bắt đầu không ngừng truyền đến đại não Tô Lăng, khiến Tô Lăng rất sảng khoái một trận. Bất quá, những xúc giác này khiến Tô Lăng sảng khoái, đồng thời cũng rốt cục khiến Tô Lăng cảm thấy mình vẫn là một người, loại cảm giác tồn tại đó. Sau đó, Tô Lăng vừa thích ứng với những xúc giác này, vừa xem xét động thái của Thời Cảnh trong đầu. Trong game, đối phương bởi vì sốt ruột báo cáo tình báo, cho nên không hỏi Tô Lăng bất kỳ tin tức gì ở hiện thực. Nhưng Tô Lăng cũng không vội, Tô Lăng biết với năng lực của đối phương, muốn tìm được Tô Lăng cũng không khó, nhiều lắm là tốn chút thời gian. Mà trên thực tế, cũng đúng như vậy. Đối phương bỏ ra 3 ngày, rốt cục sàng lọc ra danh sách có tên Tô Lăng. Tiếp theo, chỉ cần chờ đối phương gọi điện thoại đến là được. Hả? Tiểu Lăng, con nói gì? Phía sau xe lăn, Dương Tú Anh đẩy xe nghe được Tô Lăng tự nói, nhưng vì quá nhỏ, hơn nữa các loại tạp âm bên ngoài cũng lớn, bà không nghe rõ, thế là hỏi. Tô Lăng nghe xong, lắc đầu, cười trả lời, không có gì, mẹ, Tĩnh Tĩnh thi đại học ngày nào ạ? Từ ngày 27 tháng 4, ngày Tô Lăng nghênh đón chuyển cơ, tiến vào trò chơi siêu duy sát này, đến nay đã hơn 1 tháng. Hiện tại đã là ngày mùng 2 tháng 6, còn mấy ngày nữa là thi đại học. Bởi vậy, mấy ngày nay em gái Tô Lăng đến bệnh viện ít đi, đang ở nhà chuyên tâm chuẩn bị thi đại học. Mà Tô Lăng đương nhiên biết khi nào thi đại học, nói như vậy chẳng qua là để che giấu việc vừa rồi tự nói. Nhưng Dương Tú Anh nghe vậy, còn tưởng Tô Lăng đang hâm mộ Tô Tĩnh, thế là vội vàng nói, Tĩnh Tĩnh còn 5 ngày nữa thi đại học. Tiểu Lăng con không cần vội, chờ con khỏe lại, chúng ta sẽ tạo điều kiện cho con đi học lại, chúng ta dưỡng tốt thân thể trước, được không? Nghe Dương Tú Anh nói,
Tô Lăng đầu tiên là khẽ giật mình, chợt hiểu ra chuyện gì. Sau khi thính giác của Tô Lăng được siêu duy năng lượng chữa trị cường hóa, chuyện trong bệnh viện căn bản không giấu được Tô Lăng, nhất là bác sĩ dặn dò cha mẹ. Các bác sĩ kỳ thật không coi trọng việc Tô Lăng có thể hồi phục, nhưng vì an ủi cha mẹ, cho nên lời nói đều là cổ vũ, mà vì sợ Tô Lăng vì trạng thái liệt trở nên táo bạo, cho nên lại dặn dò cha mẹ chú trọng khai thông tâm lý cho Tô Lăng. Đây cũng là nguyên nhân Dương Tú Anh cẩn thận từng ly từng tí như vậy. Tô Lăng cũng không giải thích, tránh để Dương Tú Anh cảm thấy Tô Lăng đang gượng ép làm bộ kiên cường, thế là gật đầu, cười đáp một chữ, vâng. Sau đó, hai người đi dạo trong vườn hoa, phơi nắng, rồi trở về phòng bệnh. Tiếp theo, Dương Tú Anh định gọi người giúp đỡ, đưa Tô Lăng về giường, nhưng lúc này, chuông điện thoại của bà bỗng nhiên vang lên. Ai vậy nhỉ? Dương Tú Anh vốn tưởng là chồng mình Tô Bùi Thanh, nhưng khi thấy số lạ hiển thị trên điện thoại, hơn nữa còn là từ Viêm Đô, lập tức nhướng mày. Bất quá, bà vẫn nghe máy. Alo, ai vậy ạ? Đầu bên kia điện thoại, một giọng nói bình thản vang lên, xin hỏi là mẹ của Tô Lăng phải không ạ? À, tôi đây, anh là ai? Dương Tú Anh càng thêm nghi ngờ. Những bạn học của Tô Lăng khi Tô Lăng còn đi học, sau khi Tô Lăng xảy ra chuyện cũng đã đến thăm, thậm chí các thầy cô trong trường cũng đến. Nhưng bây giờ đã hơn một năm, những bạn học kia của Tô Lăng đều đã đi học đại học, khoảng cách xa xôi, thời gian dài không liên lạc, tình cảm tự nhiên cũng phai nhạt, không có ai đến thăm Tô Lăng nữa. Bởi vậy, Dương Tú Anh cực kỳ nghi hoặc, tại sao lại có người gọi điện thoại đến tìm Tô Lăng. Chào gì, là thế này, cháu là bạn của Tô Lăng, xin hỏi tình hình của Tô Lăng hiện tại thế nào ạ? Đầu bên kia điện thoại, giọng nói bình thản kia lại vang lên. Dương Tú Anh nghe xong, không giấu giếm, hoặc là nói hơn một năm qua kiềm chế, khiến bà có tâm lý muốn chia sẻ tình hình tốt của con trai mình. Chỉ nghe bà vừa cười vừa nói, rất tốt, hiện tại đã tỉnh lại, hơn nữa có thể nói chuyện, bác sĩ cũng nói hồi phục rất khá. Bà nói một tràng. Người ở đầu bên kia điện thoại cũng nghe rất kiên nhẫn. Đợi Dương Tú Anh nói xong, giọng nói bình thản đầu bên kia điện thoại mới nói tiếp, tốt quá. Tô Lăng đang hồi phục là tốt rồi. Vậy, gì, có thể cho cháu nói chuyện với Tô Lăng được không ạ? Được chứ. Dương Tú Anh nghe xong, không nghĩ nhiều, đưa điện thoại đến tai Tô Lăng, nói, Tiểu Lăng, bạn con gọi điện thoại đến hỏi thăm con này. Tô Lăng có chút cạn lời. Thính lực siêu cấp và năng lực bản thân toàn chi trong đầu đều thu nhận toàn bộ nội dung cuộc trò chuyện vừa rồi. Đầu bên kia điện thoại không nói tên hay thân phận gì, chỉ một câu bạn bè, mẹ Dương Tú Anh của Tô Lăng lại tin ngay. Điều này không khỏi có chút quá dễ tin người khác. Bất quá, nghĩ lại Dương Tú Anh kiềm chế hơn một năm nay, lại thêm thế giới hiện thực không giống siêu duy sát, cho nên tin tưởng cũng là chuyện bình thường, dù sao qua điện thoại, nói mấy câu cũng không thể thế nào. Nhưng Tô Lăng lại biết người ở đầu bên kia điện thoại là ai. Đương nhiên, Tô Lăng không thể biểu hiện ra ngoài. Chỉ thấy Tô Lăng vẻ mặt vô cùng nghi hoặc nói vào điện thoại, alo, ai vậy ạ? Dương Tú Anh nghe vậy, mới phản ứng lại, bà không hỏi người ở đầu bên kia điện thoại là ai. Nhưng đã nghe máy rồi, cũng chỉ có thể chấp nhận. Là tôi, Thời Cảnh. Đầu bên kia điện thoại, Thời Cảnh mở miệng, với giọng điệu đã tính trước, đã xác định thân phận Tô Lăng, cuộc điện thoại này của tôi, có thể chứng minh lời tôi nói, tôi là quân nhân Viêm Quốc. Nhưng trên thực tế, dưới sự quan sát bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng, đối phương kỳ thật đối với tất cả những người trên danh sách sàng lọc đều dùng đoạn mở đầu này. Dùng hình thức lừa, thăm dò phản ứng của từng người Tô Lăng hư hư thực thực, dùng cái này để phán đoán đối phương có phải Tô Lăng thật hay không. Đây kỳ thật là một loại kỹ xảo hỏi thăm mà đặc công thường dùng. Dù sao nếu không đúng, nhiều lắm cũng chỉ là một cuộc gọi nhầm, coi như gặp phải người tố chất không cao, cũng chỉ bị mắng một câu thần kinh. Chỉ có điều, Tô Lăng dưới sự quan sát của bản thân toàn chi, cảm thấy có chút buồn cười. Nhưng mục đích của Tô Lăng là tiến vào tổ thăm dò của chính phủ, tự nhiên sẽ không cười nhạo đối phương, ngược lại còn phối hợp diễn theo đối phương. Chỉ thấy sau khi Tô Lăng nghe Thời Cảnh nói xong, đầu tiên là trầm mặc một lát, sau đó dùng giọng điệu có chút kinh ngạc nói, không ngờ anh lại là quân nhân thật, anh dùng kỹ thuật của quân đội để tìm tôi sao? Đầu bên kia điện thoại, Thời Cảnh đang ngồi trước máy tính ở phòng thông tin, sau khi nghe Tô Lăng nói, đầu tiên là khẽ giật mình, chợt vội vàng mở tư liệu của Tô Lăng trên máy tính, hai đầu lông mày không khỏi nhíu lại. Lại là hắn. Thời Cảnh không ngờ thân phận thật của Tô Lăng trong siêu duy sát lại là người bị hại trong sự kiện nhân vật lớn bị bắt kia. Điều này lập tức khiến sự kiện nhân vật lớn bị bắt này trở nên có chút khó phân biệt. Trước đó Thời Cảnh đã phân tích qua chuyện này, nhưng bây giờ thân phận thật của Tô Lăng được xác nhận, trực tiếp lật đổ phân tích trước đó của Thời Cảnh. Đương nhiên, trong lòng mặc dù kỳ quái, nhưng với tư cách là một đặc công chuyên nghiệp, trên miệng Thời Cảnh vẫn giữ giọng điệu lạnh nhạt tiếp tục nói chuyện với Tô Lăng. Đúng vậy, tôi đã nói với cậu tôi là quân nhân Viêm Quốc, kỹ thuật của quân đội muốn tìm một người vẫn rất dễ dàng. Nói đến đây, Thời Cảnh dừng một chút, sau đó mới tiếp tục nói, trước đó vì quá vội vàng, không kịp cảm ơn cậu đã trực tiếp logout, sau đó phiên bản cập nhật liền không thể lên được. Hiện tại tôi đại biểu cho bản thân, đại biểu cho tiểu tổ của tôi, đồng thời cũng đại biểu cho quốc gia, trịnh trọng nói với cậu một tiếng cảm ơn. Không có gì, anh quá khách sáo, tiện tay mà thôi. Tô Lăng giọng điệu thụ sủng nhược kinh vội vàng trả lời. Sau đó,
Tô Lăng lại dùng giọng điệu hiếu kỳ hỏi, đúng rồi, anh nói đáp án của hai vấn đề kia cũng có lợi rất lớn cho tôi, là chỉ cái gì? Tô Lăng nghiễm nhiên đóng vai một thanh thiếu niên tàn tật tuổi không lớn, nhưng có tài năng hơn người về phương diện chơi game. Đối với điều này, Thời Cảnh cũng không cảm thấy kỳ quái, bởi vì điều này phù hợp với phán đoán của Thời Cảnh. Thời Cảnh căn cứ vào tư duy chơi game linh hoạt của đối phương, phán đoán tuổi của Tô Lăng không thể quá lớn, bởi vì tuổi tác càng cao, tư duy càng dễ cố hóa, rất khó tiếp nhận những điều mới mẻ. Mà khi đối phương đâm sau lưng những người chơi kia, trong những bài viết trên diễn đàn của những người chơi đó miêu tả, hành động lời nói của đối phương cũng cực kỳ trẻ trung. Chính nhờ điểm này, Thời Cảnh mới thu hẹp được phạm vi sàng lọc rất lớn. Tuy nhiên, việc đối phương liên quan đến sự kiện nhân vật lớn với thủ đoạn cao minh kia lại khiến Thời Cảnh phi thường để ý. Đã phán đoán sự kiện kia không phải trùng hợp, cho nên thân phận người bị hại được viết trong bài viết kia càng lộ ra kỳ quái. Hắn trùng hợp như vậy là người bị hại trong chuyện này, muốn nói là trùng hợp chính tôi cũng khó thuyết phục bản thân. Nhưng nếu không phải trùng hợp, vết tích trưởng thành từ nhỏ đến lớn của hắn lại rõ ràng như vậy. Trong lúc nhất thời, Thời Cảnh có chút khó xử. Thời Cảnh không thể phán đoán thân phận của Tô Lăng, điều này khiến Thời Cảnh vốn muốn lôi kéo Tô Lăng vào tổ thăm dò, không biết có nên tiếp tục lôi kéo đối phương hay không. Alo, alo, còn đó không? Khi Thời Cảnh khó xử, không biết có nên tiếp tục lôi kéo Tô Lăng hay không, trong điện thoại truyền đến giọng nói của Tô Lăng. Thời Cảnh nghe xong, lắc đầu, gạt bỏ những suy nghĩ tạp nham, trả lời, còn, chuyện này sau này sẽ nói rõ cho cậu. Kỳ thật tôi gọi điện thoại lần này là muốn mời cậu gia nhập chúng tôi, cùng nhau thăm dò trò chơi siêu duy sát này. Trò chơi này kỳ thật không đơn giản như cậu thấy, chúng tôi là tiểu đội thăm dò do chính phủ thành lập, nhiệm vụ là thăm dò trò chơi siêu duy sát này. Nội dung thăm dò cụ thể, nếu cậu đồng ý gia nhập chúng tôi, đến lúc đó sẽ nói rõ chi tiết với cậu. Thế nào, có hứng thú gia nhập chúng tôi không? Cuối cùng, Thời Cảnh vẫn quyết định lôi kéo đối phương. Không vì lý do gì khác, chỉ vì trình độ chơi game của đối phương xác thực rất cao, vượt qua Thời Cảnh. Mặc dù Thời Cảnh không thể phán đoán thân phận đối phương, nhưng không sao, lôi kéo về quan sát một thời gian là biết. Với con mắt đặc công chuyên nghiệp, nếu đối phương có vấn đề gì, Thời Cảnh nhất định có thể phát hiện rất nhanh. Tuy nhiên, xuất phát từ cẩn thận, Thời Cảnh không nói là tổ thăm dò, mà nói thành tiểu đội thăm dò. Thời Cảnh định kéo đối phương về dưới trướng mình trước, quan sát một thời gian, xác nhận không có vấn đề gì, sau đó mới kéo vào tổ. Mà Tô Lăng ở trong điện thoại, nghe Thời Cảnh nói, nhất là sau khi đối phương nói tổ thăm dò thành tiểu đội thăm dò, Tô Lăng cũng lập tức hiểu rõ, mục đích của Tô Lăng đã đạt được. Tô Lăng muốn gia nhập tổ chức chính phủ, đứng trên vai người khổng lồ thăm dò sự thần bí của siêu duy sát, nhưng lại không muốn bị tổ chức chính phủ ràng buộc. Điều này chỉ có một cách, đó là trở thành nhân viên ngoài biên chế. Mà bây giờ, Thời Cảnh e ngại việc trước đó Tô Lăng nhờ Trần Toa Toa đăng bài viết kia lên mạng, không thể phán đoán thân phận của Tô Lăng, nhưng lại không nỡ bỏ qua trình độ chơi game của Tô Lăng, cuối cùng chỉ phát triển Tô Lăng thành nhân viên bên ngoài. Đây chính là một trong những trình tự kế hoạch mà Tô Lăng bắt đầu muốn khi phát hiện nghề nghiệp hiện thực của Thời Cảnh là đặc công, đồng thời trực thuộc tổ thăm dò do chính phủ thành lập trong game. Hiện tại, bước này đã đạt thành, tiếp theo là bước thứ hai. Chỉ nghe Tô Lăng nói vào điện thoại, hứng thú thì có, bất quá, có đãi ngộ gì không? Anh đã tìm được tôi, hẳn là cũng ít nhiều biết tình hình nhà tôi bây giờ. Đầu bên kia điện thoại, Thời Cảnh nghe Tô Lăng nói vậy, lập tức trả lời, tôi biết, điểm này cậu yên tâm. Bên này có thể cho cậu đãi ngộ công chức, ngoài ra nếu thăm dò lập công, còn có tiền thưởng cách xù. Những thứ khác Thời Cảnh không dám đảm bảo, nhưng phương diện này Thời Cảnh vẫn có thể đảm bảo. Những tiểu tổ thăm dò này của bọn họ vẫn có quyền lực nhất định. Mà nghe Thời Cảnh trả lời xong, Tô Lăng cũng cười. Bước thứ hai cũng đã đạt thành, trở thành nhân viên chính phủ, cho cha mẹ của Tô Lăng ở thế giới này thêm chút mặt mũi, coi như báo đáp sự chăm sóc hơn một năm nay. Cứ như vậy, Tô Lăng trở thành một nhân viên chính phủ vẻ vang. Con nói con kỳ thật vẫn luôn chơi game, sau đó trong game gặp quân nhân quốc gia, bọn họ mời con cùng chơi game, còn cho con đãi ngộ công chức. Khi điện thoại cúp máy, mẹ Dương Tú Anh hỏi Tô Lăng là bạn nào của Tô Lăng, sau đó Tô Lăng nói cho Dương Tú Anh biết tin tức Tô Lăng sẽ trở thành nhân viên chính phủ. Dương Tú Anh đầu tiên là sững sờ, chợt cất bước đi ra ngoài phòng bệnh, vừa đi vừa hô to, "Bác sĩ, y tá, mau đến đây, con trai tôi hình như có vấn đề về tinh thần rồi." Đối với phản ứng của Dương Tú Anh, Tô Lăng cũng đã sớm đoán trước, lúc này nói, Tĩnh Tĩnh cũng biết chuyện này. Dương Tú Anh nghe Tô Tĩnh cũng biết chuyện này, lúc này mới đột nhiên dừng bước, vẻ mặt hoang mang và nhíu mày nhìn Tô Lăng trên xe lăn, nói, con nói Tĩnh Tĩnh cũng biết chuyện này rốt cuộc là thế nào? Hơn một năm nay trong thời kỳ u ám, Tô Tĩnh biểu hiện có thể nói là phi thường ngoan ngoãn hiểu chuyện, không gây thêm chút phiền phức nào cho gia đình. Cho nên, nghe Tô Tĩnh cũng biết chuyện này, Dương Tú Anh lúc này mới có chút tin tưởng không phải Tô Lăng có vấn đề về tinh thần. Vâng, mũ trò chơi chính là em ấy mua cho con. Lúc này, Tô Lăng không chút do dự bán đứng Tô Tĩnh. Trước mặt cha mẹ, nào có tình nghĩa anh em gì để nói. Tuy nhiên, Tô Lăng cũng không bán đứng hoàn toàn, chỉ hé lộ rằng khi ở trạng thái người thực vật, hắn có lúc ý thức thanh tỉnh, có thể nghe được tiếng nói bên ngoài. Sau đó,
Hắn mơ hồ nghe được Tô Tĩnh mua mũ giáp trò chơi gì đó, rồi cho hắn đội, sau đó hắn có thể ý thức tiến vào trong trò chơi chơi. Càng chơi game, ý thức của hắn càng thanh tỉnh, sau đó mới có thể tỉnh lại ở thế giới hiện thực. Hắn đổ hết công lao mình có thể tỉnh lại lên đầu Tô Tĩnh. Sự thật cũng đúng như thế. Không có mũ trò chơi Tô Tĩnh cung cấp, hắn cũng không biết phải người thực vật đến bao giờ. Sau đó, mới là chơi game giỏi, gặp được quân nhân Viêm quốc trong đó, đối phương mời hắn cùng chơi game, đồng thời cho đãi ngộ công chức. Dương Tú Anh nghe xong, sắc mặt lập tức có chút phức tạp, có chút khó tin lại có chút vui mừng. Bà muốn gọi Tô Tĩnh đến, hỏi rõ chuyện này, nhưng nghĩ đến Tô Tĩnh hiện tại đang chuẩn bị thi đại học, không tiện quấy rầy, thế là chỉ đơn giản gọi điện thoại, xác nhận với Tô Tĩnh chuyện này thật hay giả, rồi không quấy rầy Tô Tĩnh nữa. Thế nhưng, đối với việc Tô Lăng nói, gặp được quân nhân quốc gia trong game, còn cho đãi ngộ công chức gì đó, bà vẫn không tin tưởng. Tiểu Lăng à, mẹ biết con muốn chứng minh giá trị của mình, cũng muốn để cha mẹ tự hào, nhưng bây giờ lừa đảo rất nhiều. Con còn nhỏ, dễ tin người khác mẹ có thể hiểu được, nhưng vẫn phải học cách phân biệt, hiểu không? Dương Tú Anh ân cần dạy bảo. Tô Lăng nghe xong không phản bác, tình huống của hắn bây giờ, nói gì cũng khó có thể khiến Dương Tú Anh tin tưởng. Bất quá, đợi thời cảnh đến, tự nhiên mọi chuyện sẽ rõ ràng. Mà thời cảnh cũng không để hắn đợi lâu, chạng vạng tối ngày hôm sau, thời cảnh liền từ Viêm Đô khu Hoa Bắc đến khu Tây Nam này. Sau đó, lợi dụng quyền hạn của mình, điều động một số nhân viên cảnh vụ và sĩ quan bản địa, phô trương 10 phần đến bệnh viện thăm Tô Lăng. Dương Tú Anh tại chỗ liền bị một màn này dọa đến có chút không nói nên lời. Cho đến khi thấy thời cảnh, người dẫn đầu trong đám nhân viên cảnh vụ và sĩ quan, thái độ hữu hảo chào hỏi Tô Lăng, bà lúc này mới nhớ tới lời Tô Lăng nói hôm qua, sau đó hoàn toàn tin tưởng. Rốt cuộc cũng chính thức gặp mặt. Trong phòng bệnh, thời cảnh chào hỏi Tô Lăng đang nằm trên giường bệnh, vẻ mặt tràn đầy kinh ngạc, cậu trẻ thật đấy. Anh cũng vậy. Tô Lăng cười nhẹ, trả lời, tôi còn tưởng anh ít nhất phải 30, 40 tuổi. Có Thăng Duy thẻ làm lực lượng, hắn không hề rụt rè. Mà có được năng lực bản thân toàn chi, Tô Lăng đương nhiên biết thời cảnh bao nhiêu tuổi, nhưng hắn khẳng định không thể biểu hiện ra ngoài, chỉ có thể đóng vai tình huống lần đầu gặp mặt, phỏng đoán bình thường nên có. Lúc này, trong phòng bệnh nhỏ hẹp, chỉ có Tô Lăng nằm trên giường bệnh, thời cảnh và mẹ Tô Lăng, Dương Tú Anh. Những người thời cảnh mang đến đều chờ ở ngoài hành lang. Mà trận thế như vậy lại khiến mọi người trong phòng bệnh ở tầng này liên tiếp thăm dò nhìn, trong phòng bệnh cũng khe khẽ bàn tán, đều đang suy đoán trong phòng bệnh này có phải có nhân vật lớn nào không. So với thời cảnh và Tô Lăng thong dong, Dương Tú Anh, người bình thường này lại đặc biệt không được tự nhiên. Nhưng thân là một người mẹ, dù cho hiện tại đặc biệt không được tự nhiên, bà cũng không rời khỏi phòng bệnh nửa bước, không vì lý do gì khác, chỉ là sợ những người này bỗng nhiên mang con trai mình đi, cho dù thời cảnh vừa đến, đã giải thích với bà. Đây là giấy chứng nhận thụ chức của cậu, tôi đến lần này là để đưa cái này cho cậu. Có Dương Tú Anh ở đây, thời cảnh không tiện nói nhiều, hắn mỉm cười lấy ra một tờ giấy chứng nhận từ túi áo, đặt ở đầu giường, sau đó nói, nhờ người nhà cậu làm một tài khoản ngân hàng, đến lúc đó nói cho tôi, từ hôm nay trở đi, mỗi tháng tiền lương sẽ được chuyển vào tài khoản ngân hàng của cậu vào ngày 10. Những chuyện khác, chúng ta nói trong trò chơi sau. Giao tiếp giữa những người thông minh chính là bớt việc. Trước khi cúp điện thoại hôm qua, Tô Lăng mập mờ bày tỏ với thời cảnh ý tứ cha mẹ có thể không tin, hôm nay thời cảnh liền mang theo người của chính phủ đích thân đến, để Dương Tú Anh tin phục. Đối với điều này, Tô Lăng vẫn rất hài lòng. Được, trong trò chơi lại bàn bạc kỹ nội dung công việc. Tô Lăng lại cười trả lời. Sau đó, thời cảnh cũng không ở lại lâu, hàn huyên vài câu, liền dẫn người rời khỏi bệnh viện. Đợi thời cảnh và những người khác rời khỏi bệnh viện, Dương Tú Anh lúc này mới hoàn toàn yên tâm. Sau đó, bà không thể tưởng tượng nổi đi đến trước giường bệnh, nhìn Tô Lăng, vẻ mặt vẫn có chút khó tin hỏi, con trai, con thật sự trở thành nhân viên chính phủ rồi sao? Đúng vậy ạ, con không lừa mẹ chứ? Tô Lăng cười trả lời, mẹ, con trai mẹ sau này có thể kiếm tiền tự trả tiền thuốc men và trả nợ rồi. Nghe được lời này, nước mắt Dương Tú Anh trong nháy mắt trượt xuống, im lặng khóc. Cho dù Tô Lăng tỉnh lại khiến gia đình này đón nhận hy vọng, nhưng nợ nần chồng chất vẫn đè nặng lên gia đình này. Vì thế, Tô Bùi Thanh, người trụ cột gia đình cơ bản không đến bệnh viện nữa, mỗi ngày đều vất vả làm việc ngày đêm. Mà Tô Tĩnh cũng dự định đăng ký chuyên ngành tài chính hoàn toàn không có hứng thú, nhưng có thể kiếm tiền nhanh sau khi tốt nghiệp. Dương Tú Anh nhìn thấy, đau lòng hai cha con, lại không thể biểu hiện ra trước mặt Tô Lăng, vẫn phải chăm sóc cảm xúc của Tô Lăng. Điều này khiến bà luôn căng thẳng cả thể xác lẫn tinh thần. Nhưng bây giờ, bà rốt cục có thể thở phào. Con trai mình không còn là phế nhân, gánh nặng, vật cản trong miệng người khác. Con trai mình rốt cục có tiền đồ. Đêm nay, Dương Tú Anh ngủ được đặc biệt an tâm. Thời cảnh rời khỏi bệnh viện, lập tức đón xe đến sân bay khu Tây Nam. Sau khi đích thân đến xem xét tình hình của Tô Lăng, cán cân trong lòng thời cảnh có chút nghiêng về khả năng đối phương chỉ là vô tình bị cuốn vào sự kiện nhân vật lớn bị bắt kia. Trước khi đến, thời cảnh đã điều tra bệnh tình của đối phương, thỉnh giáo bác sĩ chuyên nghiệp trong nội bộ tiểu tổ. Câu trả lời nhận được là, trừ khi kỹ thuật y học hiện đại có đột phá trọng đại, hoặc là tiến hóa sinh mệnh của nhân loại mở ra chương mới,
nếu không đối phương cơ bản rất khó rời khỏi giường bệnh. Tình trạng thân thể như vậy, thêm vào hoàn cảnh gia đình như vậy, cơ bản không có giá trị bị bất kỳ tổ chức nào lôi kéo. Huống chi, trước đó đối phương còn ở trạng thái người thực vật hơn 1 năm, căn bản không có cách tiếp xúc bên ngoài. Mặt khác, qua điều tra, Thời Cảnh còn phát hiện, mũ trò chơi siêu duy sát của đối phương là do em gái làm công 1 năm tích góp tiền mua, tính từ ngày mua, đến nay mới hơn 1 tháng. Điều này hoàn toàn phù hợp với suy đoán của Thời Cảnh, đối phương tiếp xúc với trò chơi này không lâu. Mà đối phương hơn 1 tháng đã có thể chơi game đến trình độ này, xác thực phi thường thiên tài, điều này chứng minh việc Thời Cảnh lôi kéo đối phương là lựa chọn phi thường chính xác. Chỉ tiếc, vừa rồi người nhà đối phương ở đó, Thời Cảnh không tiện hỏi đối phương ván trước có phải đánh giá cấp S hay không. Nghĩ đến đây, Thời Cảnh lắc đầu. Vẫn là đợi cập nhật phiên bản xong rồi hỏi vậy. Hiện tại việc cấp bách là về Viêm Đô, hỏi tổ trưởng nguyên nhân cụ thể siêu duy sát đột nhiên cập nhật phiên bản. Mấy ngày trước tổ trưởng đi hỏi nguyên nhân, kết quả vẫn không trở về, mãi đến hôm nay Thời Cảnh mới nhận được tin tức tổ trưởng trở lại tiểu tổ. Đối với nguyên nhân cụ thể siêu duy sát đột nhiên cập nhật phiên bản, Thời Cảnh thực sự phi thường tò mò. Rạng sáng, sân bay Viêm Đô. Một chuyến bay từ khu Tây Nam đến chậm rãi hạ cánh. Thời Cảnh, người đi chuyến bay này, sau khi xuống máy bay không về nhà, lập tức chạy về căn cứ của tổ thăm dò. Sau đó, Thời Cảnh trực tiếp đi thẳng đến văn phòng của tổ trưởng. Cạch. Theo tiếng đẩy cửa phòng làm việc của tổ trưởng ngồi trên ghế làm việc, đã sớm thấy Thời Cảnh đến từ camera giám sát. Không đợi Thời Cảnh bước vào phòng làm việc, liền vẻ mặt nghiêm túc trả lời, "Thời Cảnh, tôi biết cậu muốn hỏi gì, nhưng tôi không thể nói cho cậu." Thời Cảnh nghe vậy lập tức sững sờ, hỏi, "Quyền hạn của tôi còn chưa đủ tư cách biết sao?" Tổ trưởng mặt chữ quốc gật đầu nhẹ, vẻ mặt ngưng trọng nói, "Tôi chỉ có thể nói cho cậu, cạnh tranh tiếp theo sẽ phi thường khốc liệt, cậu và tất cả thành viên tiểu tổ đều phải chuẩn bị tâm lý thật tốt." Nghe được câu trả lời này, Thời Cảnh lập tức cảm thấy nặng nề trong lòng. Khu bệnh viện, khu nội trú, khu Tây Nam. Trong phòng bệnh yên tĩnh, chỉ có tiếng hít thở đều đều của Dương Tú Anh trong trạng thái ngủ. Tô Lăng nằm trên giường bệnh, lông mày không khỏi hơi nhíu lại, câu đố gì chứ, thật quá đáng ghét. Tô Lăng vốn cho rằng có thể thông qua động thái của Thời Cảnh, biết nguyên nhân thật sự siêu duy sát cập nhật phiên bản, hiểu rõ biến số chưa biết mà Tô Lăng không biết. Thế nhưng ai biết tổ trưởng của đối phương lại là người thích úp mở. Điều này khiến Tô Lăng có một khoảnh khắc muốn chủ động sử dụng thăng duy thẻ đến Viêm Đô một chuyến, đích thân tiếp xúc tổ trưởng của Thời Cảnh, nhìn trộm tin tức kinh nghiệm của đối phương, từ đó hiểu rõ chân tướng. Nhưng Tô Lăng nghĩ lại, từ khu Tây Nam đến Viêm Đô, 24 giờ có chút không đủ đi về. Đến lúc đó thời hạn đến, ngồi phịch ở Viêm Đô, vậy thì phiền phức. Mặc dù có thể đổi thần nói mặt thành vĩ độ điểm, sau đó mua lại thăng duy thẻ, nhưng vì việc này mà sử dụng 2 tấm thăng duy thẻ thì quá không đáng. Hơn nữa, cứ như vậy, Tô Lăng liền không có thăng duy thẻ làm át chủ bài, ở hiện thực sẽ không có an toàn đảm bảo, đối với Tô Lăng thiếu cảm giác an toàn mà nói, điều này là tuyệt đối không được. Thôi vậy, vẫn là đợi cập nhật phiên bản xong. Sau ván sau sẽ tiết lộ một chút suy đoán liên quan đến vĩ độ và sinh mệnh tiến hóa để gây chú ý với tổ trưởng của tổ thăm dò, sau khi hai bên thiết lập liên hệ rồi tính. Tô Lăng thầm nghĩ trong lòng. Tô Lăng hiện tại vừa được Thời Cảnh phát triển thành nhân viên ngoài biên chế, còn chưa đến lúc gây chú ý với đối phương. Nếu không, mặc dù có thể nhìn trộm chân tướng, nhưng cũng sẽ dẫn đến phiền phức vô tận. Thực lực của Tô Lăng bây giờ còn chưa đủ để bảo vệ tốt mình trong thế giới hiện thực. Ngày 7 tháng 6, thứ hai, thời tiết trong xanh. Viêm Quốc đón kỳ thi đại học năm nay. Trên đường phố, khắp nơi đều treo biển cấm bóp còi, còn có các loại cảnh sát giao thông túc trực ở từng địa điểm giao thông, phòng ngừa tình huống tắc đường xảy ra. Mà cùng ngày, trong trò chơi siêu duy sát, tất cả người chơi trong game sau 7-8 ngày cuối cùng cũng đã kết thúc trò chơi, khiến trò chơi này chính thức cập nhật phiên bản. Chỉ có điều, thời gian cập nhật phiên bản lại cần 5 ngày. Đây là điều tất cả người chơi đều không ngờ tới. Tất cả người chơi bị cưỡng chế logout, chen chúc đến diễn đàn game, thảo luận sôi nổi, suy đoán trò chơi sau khi cập nhật sẽ như thế nào. Tô Lăng vì thân thể không thể cử động, cho nên không có cách nào lên mạng vào diễn đàn. Bất quá, có được năng lực bản thân toàn tri, Tô Lăng có thể thông qua những người chơi đã thiết lập liên quan trước đó, xem các loại thảo luận trong diễn đàn, chỉ là không thể phát biểu. Thế là, mấy ngày tiếp theo, Tô Lăng nằm trên giường bệnh, dựa vào năng lực bản thân toàn tri xem diễn đàn game siêu duy sát để giết thời gian, cũng không tính là nhàm chán. Thời gian trôi qua rất nhanh, thoáng cái đã 2 ngày. Kỳ thi đại học ở Viêm Quốc kết thúc. Khi môn thi cuối cùng kết thúc, Tô Tĩnh lập tức đến bệnh viện thăm Tô Lăng. Nhưng vừa bước chân vào cửa, lập tức bị Dương Tú Anh kéo ra hành lang, cùng nhau chất vấn. Mà nội dung chất vấn cũng rất đơn giản, chính là hỏi Tô Tĩnh lấy tiền đâu mua mũ trò chơi cho Tô Lăng. Tô Tĩnh vội vàng không kịp chuẩn bị, không bịa đặt, lỗ hổng chồng chất, lời nói không ăn khớp, cuối cùng bị chất vấn đến không chịu nổi, chỉ có thể khai ra việc mình không học tự học buổi tối, lén đi làm thêm. Sau đó, Tô Tĩnh chịu một trận răn dạy dài dằng dặc trên hành lang. Một lúc lâu sau, hai người mới trở lại phòng bệnh. "Đi, con trông anh con, mẹ về lấy quần áo thay giặt." Trở lại phòng bệnh, Dương Tú Anh dặn dò một tiếng, liền rời khỏi bệnh viện. Bây giờ Tô Lăng có một công việc tốt, Tô Tĩnh cũng thi đại học xong,
bà rốt cục có thể thả lỏng tâm tình. Đợi Dương Tú Anh đi, Tô Tĩnh vốn khúm núm lập tức chống nạnh, một tay chỉ Tô Lăng trên giường bệnh, tức giận chất vấn. Tô Lăng à Tô Lăng, anh đúng là anh ruột của em đấy. Em hảo tâm mua mũ trò chơi cho anh và Toa Toa liên lạc trong game không nói cho em đã đành, lại còn bán đứng em. Nói cho mẹ biết chuyện em mua mũ giáp cho anh, em thật sự cảm ơn anh đấy. Tô Lăng nằm trên giường bệnh, nhắm mắt giả chết. Tô Tĩnh thấy vậy, tức giận nói, anh đừng giả chết, em vừa thấy anh tỉnh rồi. Nghe vậy, Tô Lăng lúc này mới chậm rãi mở mắt, sau đó thở dài, em gái à, anh bây giờ là bệnh nhân, bác sĩ nói, phải dùng tâm chăm sóc bệnh nhân. Câu nói này, lập tức khiến Tô Tĩnh nghẹn lời. Cô xác thực luôn lo lắng đến bệnh tình của Tô Lăng. Nhưng Tô Lăng mách lẻo cũng khiến cô tức giận. Thế là, cô chỉ có thể hung dữ trừng mắt Tô Lăng. Tô Lăng thấy vậy, vội vàng đánh trống lảng, Trần Toa Toa nói cho em chuyện em và anh liên lạc trong game à. Tô Lăng thật ra biết Trần Toa Toa từ khi logout khỏi trò chơi, liền bắt đầu một ngày 800 lần lo được lo mất, cảm thấy bị Tô Lăng ghét bỏ. Sau đó không lâu liền bắt đầu tìm Tô Tĩnh nói chuyện phiếm, vòng vo tìm hiểu tình hình của Tô Lăng. Những điều này Tô Lăng đều biết. Sở dĩ hỏi như vậy, chẳng qua là đổi chủ đề, rời lực chú ý của Tô Tĩnh. Quả nhiên, Tô Tĩnh nghe vậy, lập tức ánh mắt cổ quái nhìn Tô Lăng, nói chứ, hai người có phải có chuyện gì trong game không? Cái gọi là ngoài cuộc tỉnh táo trong cuộc u mê, cô đã sớm ngửi thấy mùi ám muội từ những lời vòng vo tìm hiểu tình hình Tô Lăng của Trần Toa Toa. Chỉ có điều, mấy ngày nay cô đều chuẩn bị thi đại học, liền tạm thời chôn giấu lòng hóng hớt ở đáy lòng. Nhưng bây giờ, lời nói của Tô Lăng đã khơi dậy ngọn lửa hóng hớt của cô. Sao lại nói vậy? Tô Lăng giả vờ không biết nghi hoặc hỏi. Tô Tĩnh suy nghĩ một chút, cuối cùng vẫn giữ vững giới hạn của người nhà họ Tô, không bán đứng Trần Toa Toa, chỉ hỏi, anh thấy Toa Toa thế nào? Rất tốt, Tô Lăng trả lời. Tô Tĩnh nghe xong, cười hắc hắc, tiếp tục hỏi, làm chị dâu em thì sao? Tô Lăng nghe xong, trầm mặc một lát, sau đó thở dài, thôi đi, anh bộ dạng quỷ quái này, đừng đẩy người ta vào hố lửa. Nói xong, Tô Lăng lại thở dài một tiếng, vẻ mặt có chút rung động, nhưng lại tự ti vì tình trạng thân thể. Tô Tĩnh thấy vậy, cũng trầm mặc, trong lòng vừa đau lòng vừa xoắn xuýt. Đau lòng anh trai mình, đồng thời cũng xoắn xuýt có nên tác hợp Toa Toa và anh trai mình hay không. Cô đã nhìn ra, hai người này đều có chút ý với nhau. Nhưng anh trai mình vì tình trạng thân thể mà có chút tự ti, đồng thời nếu cưỡng ép tác hợp, đúng là đẩy Toa Toa vào hố lửa. Bởi vậy, cô lại cực kỳ xoắn xuýt. Cũng chính là lúc cô xoắn xuýt, Tô Lăng mở miệng nói, đúng rồi, em đã có liên hệ với Toa Toa, vậy giúp anh chuyển lời với cô ấy, anh thật sự không giận cô ấy. Hả? Nghe Tô Lăng nói, Tô Tĩnh sững sờ, chợt lại dấy lên ngọn lửa hóng hớt hỏi, giận gì? Giữa hai người chẳng lẽ có bí mật gì không thể cho ai biết sao? Không có gì, dù sao em cứ chuyển lời như vậy là được. Tô Lăng lắc đầu, sau đó vẻ mặt mất hứng nói, thôi, anh mệt rồi, đi ngủ trước đây. Nói xong, liền không để ý đến Tô Tĩnh nữa. Tô Tĩnh gọi mấy tiếng, thấy Tô Lăng không phản ứng, vẻ mặt ủ rũ, lập tức trong lòng càng ngứa ngáy. Thôi được, mình không cưỡng ép tác hợp bọn họ, mình chỉ phụ trách truyền tin, hóng hớt là được chứ gì. Tô Tĩnh trong lòng hơi động, lập tức lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho Trần Toa Toa đang ở Bạch Ưng Liên bang xa xôi, lúc này đang là đêm khuya. Tô Lăng nhắm mắt lại, thấy thành công khơi dậy lòng hiếu kỳ của Tô Tĩnh, khóe miệng lập tức cong lên mỉm cười. Có Tô Tĩnh giúp Tô Lăng nói chuyện phiếm với Trần Toa Toa, đến lúc đó Tô Lăng thỉnh thoảng truyền đạt một câu mập mờ không rõ ràng. Trần Toa Toa, người vốn sùng bái Tô Lăng, lại nảy sinh tình cảm, ở Bạch Ưng Liên bang chắc sẽ không có tâm tư để ý đến người khác. Cứ như vậy, Bạch Ưng Liên bang bên kia cho dù có người của CIA muốn tiếp cận cô, dưới trạng thái yêu đương não, cơ hồ không thể lấy được lòng tin. Đợi mình biết rõ biến số không biết kia là gì, sẽ cùng nhau giải quyết, trừ tận gốc phiền phức. Trong siêu duy sát có mô hình nhân vật hạn chế Tô Lăng, nhưng trong hiện thực thì không. Dựa vào bản thân toàn chi và năng lực suy diễn Tô Lăng nắm giữ, khi biết được tất cả tình huống biến số, Tô Lăng chính là thần có thể điều khiển tất cả. Ngày 12 tháng 6, chủ nhật, thời tiết âm u. Ngày này, từ ngày 7 tháng 6 bắt đầu, siêu duy sát cập nhật phiên bản trong vòng 5 ngày, rốt cục hoàn thành. Tất cả người chơi đã sớm vào trạng thái chờ đăng nhập, ngay khoảnh khắc hoàn thành cập nhật, liền đăng nhập vào trò chơi. Tô Lăng chính là một trong số hàng ngàn vạn người chơi đó. Sau khi đến ngày thứ 5, Tô Lăng đã sớm vào trạng thái chờ đăng nhập. Khi thông báo cập nhật hoàn tất hiện lên trước mắt, Tô Lăng lập tức nhẩm trong lòng, vào trò chơi. Đích, đang kết nối ý thức. Sau một trận cảm giác choáng váng xuyên qua, Tô Lăng liền đến không gian ban đầu trước khi rời khỏi trò chơi. Đồng thời, trước mắt Tô Lăng cũng hiện lên liên tiếp thông báo trò chơi. Chào mừng đến với thế giới siêu duy sát phiên bản 2.0. Lần cập nhật phiên bản này có những thay đổi nội dung sau. 1. Đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường. Tất cả người chơi sau khi trải qua 5 ván trò chơi sẽ dựa trên biểu hiện của 5 ván trò chơi để nhận được đánh giá cấp bậc cuối cùng. Đây là đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường. Đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường sẽ quyết định độ khó trò chơi của người chơi, đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường càng cao, độ khó trò chơi sẽ càng cao. Chú thích: đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường sau này sẽ tăng hoặc giảm dựa trên biểu hiện của mỗi ván trò chơi.
2. Bảng xếp hạng đánh giá cấp bậc. Tất cả người chơi nhận được đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường, đánh giá cấp bậc trạng thái bình thường thu được sẽ được xếp hạng khu vực lớn, xếp hạng toàn cầu. 3. Hình thức toàn cầu. Lần cập nhật phiên bản này, chính thức mở ra hình thức toàn cầu. Mỗi năm ván trò chơi của người chơi sẽ bị cưỡng chế tiến hành một lần hình thức toàn cầu. Hình thức toàn cầu này, các người chơi sẽ ngẫu nhiên cùng với những người chơi khu vực lớn khác vào cùng một trò chơi. 4. Tốc độ thời gian linh hoạt. Lần cập nhật phiên bản này, tốc độ thời gian của mỗi ván trò chơi sẽ được điều chỉnh linh hoạt, sẽ xem xét sự khác biệt của mỗi thế giới trò chơi, điều chỉnh tốc độ thời gian khác nhau. Cụ thể sẽ được đánh dấu trong thông báo tình báo khi vào mỗi ván trò chơi. 5. Hoạt động nhiệm vụ sự kiện lớn. Từ tháng sau bắt đầu năm 857 lịch mới tháng 7, mỗi tháng vào ngày cuối cùng sẽ tổ chức một lần hoạt động nhiệm vụ sự kiện lớn, tất cả người chơi đều có thể đăng ký tham gia. Phần thưởng phong phú, cao nhất có thể đạt được phần thưởng đánh giá cấp S. Trong hoạt động cụ thể sẽ được công bố theo mỗi lần nhiệm vụ sự kiện lớn. 5 nội dung cập nhật phiên bản cùng với thông báo hệ thống chào mừng vào trò chơi cùng nhau hiển thị. Nhìn 5 nội dung cập nhật phiên bản này, Tô Lăng lập tức nhíu mày. 5 nội dung thông tin này đều rất đơn giản, điều thứ nhất chính là vẽ điểm đẳng cấp mà rất nhiều trò chơi đều có. Mà điều thứ hai là xếp hạng đẳng cấp. Điều thứ ba mở ra cái gọi là hình thức toàn cầu chính là mở rộng phạm vi chiến trường. 3 tin tức trước này, tin tức hàm chứa đều chỉ có một, tăng cường cạnh tranh. Vẽ điểm đẳng cấp, kích thích lòng ganh đua của các người chơi. Xếp hạng đẳng cấp xuất hiện thì khơi dậy lòng hiếu thắng của các người chơi. Mà dưới hình thức toàn cầu, số lượng người chơi tăng vọt. Những tin tức này đều đang bày tỏ, mỗi ván trò chơi tiếp theo, cạnh tranh đều sẽ phi thường khốc liệt. Nguyên nhân Tô Lăng nhíu mày, không phải sợ hãi cạnh tranh, mà là cảm thấy hiện tượng đột nhiên cập nhật phiên bản, tăng thêm cạnh tranh giữa người chơi này, không phải là dấu hiệu tốt. Bởi vì điều này đại biểu cho tầng lớp thượng tầng của các quốc gia bắt đầu gấp gáp. Xem ra nhất định phải nhanh chóng biết biến số không biết kia là gì mới được. Biến số không biết dẫn đến trò chơi siêu duy sát này cập nhật phiên bản hẳn cũng là nguyên nhân khiến tầng lớp thượng tầng của các quốc gia sốt ruột. Ngoài 3 tin tức này, tin tức được tiết lộ ở nội dung cập nhật thứ 4 và thứ 5, kỳ thật cũng ít nhiều có ý tứ tăng cường cạnh tranh, chỉ là không rõ ràng như vậy. Nhất là điều thứ 5, trực tiếp bày tỏ cao nhất có thể đạt được phần thưởng đánh giá cấp S. Điều này đối với người chơi chưa đạt được đánh giá cấp S, chưa nhận được phần thưởng cấp S mà nói, là nâng cao kỳ vọng. Mà đối với người chơi đã nhận được đánh giá cấp S mà nói, đây không nghi ngờ là một liều thuốc kích thích. Bởi vì trong mắt người chơi đã nhận được đánh giá cấp S đại diện cho siêu duy nguồn năng lượng. Bất quá, cái gọi là hoạt động nhiệm vụ sự kiện lớn này sẽ là gì? Trong tình huống không có tin tức khác, Tô Lăng cũng không phân tích được. Lắc đầu, đã không phân tích được, Tô Lăng cũng không nghĩ nhiều, trong lòng hơi động, lặng lẽ thì thầm, bảng xếp hạng đánh giá cấp bậc. Đã có bảng xếp hạng đánh giá cấp bậc tồn tại, Tô Lăng đương nhiên muốn xem bảng xếp hạng hiện tại rốt cuộc là như thế nào. Bởi vì điều này không chỉ đại diện cho xếp hạng trò chơi đơn giản, mà còn đại diện cho có bao nhiêu người thật sự tiếp xúc đến chân tướng. Theo ý thức của Tô Lăng nhẩm niệm, một tiếng vù vù bỗng nhiên vang lên. Một lúc sau, Tô Lăng đang ở trong không gian ban đầu, trước mắt bỗng nhiên hiện lên 2 khung xếp hạng giả lập trong suốt. 2 khung danh sách này phân biệt hiện ra màu bạc và màu vàng, trên bề ngoài xuất hiện lại ghi chú văn tự tương ứng. Chỉ thấy phía trên danh sách màu bạc ghi chú bảng đại viêm, mà trên danh sách màu vàng thì ghi chú bảng toàn cầu. Từ văn tự đánh dấu, có thể phân biệt rất đơn giản đại diện cho cái gì. Điểm quốc gia bảng và toàn cầu bảng à? Tô Lăng trên mặt lại lộ ra vẻ trầm ngâm, sau đó hơi động ý nghĩ, đầu tiên là chọn bảng đại viêm. Lại một lần nữa theo tiếng vù vù, bảng đại viêm màu bạc bỗng nhiên mở ra, trước mắt Tô Lăng hiện ra một danh sách xếp hạng dày đặc. Tô Lăng liền nhìn ngay vào hạng nhất của danh sách xếp hạng. No.1, đạo pháp tự nhiên, S. Một hàng chữ kiểu màu vàng, thình lình lộ ra, sáng rực sinh huy. Quả nhiên ngoại trừ ta, đã sớm có người chơi khác nhận được đánh giá cấp S. Thấy ID tên thứ nhất này, chữ cái S tản ra kim quang phía sau, Tô Lăng cũng không nghĩ gì nữa. Trò chơi này vận hành hơn 1 năm, mà Viêm Quốc lại có nhiều người như vậy, cho dù chỉ có một bộ phận người đang chơi trò chơi siêu duy sát này, thì cũng không ít người. Nhiều người như vậy, hơn 1 năm, có người chơi nhận được đánh giá cấp S là chuyện bình thường. Đối với điều này, Tô Lăng không quá ngạc nhiên. Sau đó, Tô Lăng rời ánh mắt xuống, nhìn tên thứ hai. No.2, kiếm khí lăng tiêu, S. Đồng dạng là một hàng chữ kiểu màu vàng, sáng rực sinh huy. Tên thứ hai cũng là một vị người chơi đã nhận được đánh giá cấp S. Tô Lăng lại nhìn hạng 3. No.3, bộ khinh trần, à. Một hàng chữ kiểu màu tím, hiển thị rõ lộng lẫy. Hạng 3 không còn là người chơi cấp S, mà là cấp A. Toàn bộ trên bảng Viêm Quốc, chỉ có 2 người chơi cấp S. Tô Lăng nhìn đến đây, trong lòng hơi có chút kinh ngạc, nhưng lại không tính là quá ngạc nhiên. Độ khó nhận được đánh giá cấp S vẫn là vô cùng cao. Hơn nữa, trò chơi siêu duy sát này cũng không trải qua tuyên truyền mạnh mẽ, dưới vận hành Phật hệ, cho dù cơ số dân số lớn, nhưng số người chơi bắt đầu cuối cùng có hạn. Hơn 1 năm, có thể có 2 người chơi cấp S, cũng coi là không tệ. Về phần vì sao trên bảng xếp hạng không có Tô Lăng, nguyên nhân trong đó Tô Lăng ngược lại là biết.
Bởi vì Tô Lăng cho đến trước mắt chỉ tiến hành 4 ván trò chơi, phải 5 ván trò chơi xuống mới xác định đẳng cấp. Sau ván sau, tên Tô Lăng hẳn là sẽ xuất hiện trên bảng xếp hạng. Hơn nữa, sẽ trực tiếp không hàng thứ nhất. Viêm quốc lớn như vậy, đều chỉ có 2 người chơi cấp S, không biết quốc gia khác có bao nhiêu. Ý nghĩ này sinh ra, Tô Lăng hơi động ý nghĩ, thu hồi khung màu bạc bảng Viêm quốc, nhìn bảng toàn cầu bên cạnh. Theo tiếng vù vù, khung màu vàng bảng toàn cầu chậm chậm mở ra. Đối với người chơi cấp S phía dưới không cảm thấy hứng thú lắm, Tô Lăng trực tiếp nhìn vào hàng đầu tiên của bảng xếp hạng, cho nên các người chơi biểu hiện mà ra kiểu chữ màu vàng. No 1, Alex, S, Bạch Ưng Liên bang. No 2, Đạo Pháp tự nhiên, S, Viêm quốc. No 3, Camilla, S, Không quốc. No 4, Ava, S, Bạch Ưng Liên bang. No 5, Ivan, S, Phạm Tượng. No 6, Kiếm khí Lăng Tiêu, S, Viêm quốc. No 7, Leon, S, Lưu Pháp. No 8, Alexei, S, Tuyết Thái. No 9, Lara, S, Phạm Tượng. No 10, Cung Bản Viện, S, Lưu Anh. No 11, Wigander, S, Phạm Tượng. Người chơi cấp S biểu hiện mà ra kiểu chữ màu vàng, tổng cộng có 11. 11 cái tên này đều tiêu chú đến quốc gia của mình phía sau. Nhìn tựa hồ không ít, nhưng đây chính là số lượng tất cả người chơi cấp S toàn cầu. Số lượng quốc gia mà những người chơi cấp S này đến từ, tổng cộng chỉ có 7 quốc gia, nhưng toàn cầu không chỉ có 7 quốc gia. Nói cách khác, rất nhiều quốc gia thậm chí không có một người chơi cấp S. Tô Lăng xem hết 11 người chơi cấp S này, tùy ý nhìn một chút danh sách người chơi cấp A, liền tắt bảng xếp hạng. Đến đây, Tô Lăng đã hiểu rõ xong biến hóa cập nhật phiên bản lần này của trò chơi. Không sai biệt lắm. Sau khi hiểu rõ nội dung cập nhật phiên bản, Tô Lăng chuẩn bị bắt đầu trò chơi. Mặc dù cập nhật phiên bản có không ít biến hóa, nhưng đối với Tô Lăng mà nói, ngoại trừ siêu duy nguồn năng lượng, những thứ khác Tô Lăng không quá để ý. Mở hệ thống bạn bè, Tô Lăng chuẩn bị liên hệ công cụ người trước đó tìm để tổng hợp độ khó trò chơi. Nhưng vừa mở hệ thống bạn bè, Tô Lăng liền nhận được một tin nhắn bạn bè đến từ Thời Cảnh. Thời Cảnh, đăng nhập được chưa? Nói chuyện. Tô Lăng nghe thấy tin nhắn, trả lời. Tô Lăng, được. Thời Cảnh, để tôi nói trước với cậu về nội dung nhiệm vụ thăm dò của chúng ta. Thời Cảnh gửi một tin nhắn dài, giải thích cho Tô Lăng nội dung nhiệm vụ thăm dò. Tuy nhiên, cách nói của Thời Cảnh đã giảm bớt mức độ khẩn cấp của việc thăm dò, mà dùng giọng điệu tương đối nhẹ nhàng, để Tô Lăng, trong khả năng có thể, đào sâu thăm dò mỗi ván chơi, tìm kiếm bí mật có thể tồn tại trong trò chơi, liên quan đến vĩ độ và sinh mệnh tiến hóa. Dù sao, Tô Lăng hiện tại còn đang trong giai đoạn khảo sát, tự nhiên không thể cho hắn biết mức độ quan trọng của chuyện này. Sau khi xem xong tin nhắn Thời Cảnh gửi đến, Tô Lăng dùng góc độ tư duy của một người bình thường, gửi một tin nhắn biểu đạt sự kinh ngạc và nghi hoặc. Tô Lăng, trò chơi này ẩn chứa bí mật lớn như vậy, vì sao quốc gia không trực tiếp hỏi nhà đầu tư trò chơi? Sau khi nhận được tin nhắn của Tô Lăng, Thời Cảnh trả lời. Thời Cảnh, với quyền hạn của cậu hiện tại không thể biết được chuyện này, quyền hạn trước mắt của cậu là cấp 0. Chỉ có sau khi cậu thăm dò được một chút bí mật về phương diện này, mới có thể nâng cấp quyền hạn, biết những chuyện này. Tóm lại, cậu cứ làm theo lời tôi nói, mỗi ván chơi đều cố gắng thăm dò một chút, nếu có thể lập công thăng cấp quyền hạn, tiền lương cũng sẽ tăng theo cấp bậc quyền hạn. Thấy Thời Cảnh trả lời, Tô Lăng cũng không truy hỏi nữa, gửi tin nhắn trả lời. Tô Lăng, vậy à, được thôi, vậy tôi lập tức bắt đầu ván chơi mới. Thời Cảnh cũng nhanh chóng trả lời lại. Thời Cảnh, đi đi. Sau khi gửi tin nhắn này, Thời Cảnh nhanh chóng gửi thêm một tin nhắn khác. Thời Cảnh, đúng rồi, cậu có thể thử hình thức toàn cầu, tôi vừa nhận được tin tức, dưới hình thức này, bất luận là nhiệm vụ chính hay nhiệm vụ phụ, phần thưởng đều cao hơn so với hình thức nhiều người bình thường. Gần như là trước giây Thời Cảnh gửi tin nhắn này, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng cũng phản hồi ra việc đối phương nhận được tin nhắn này trong game. Người gửi tin nhắn này cho Thời Cảnh chính là tổ trưởng tổ thăm dò của Thời Cảnh. Tổ trưởng tổ thăm dò mà Thời Cảnh làm việc, tên thật là Ngụy Quốc Hoa, ID trò chơi là Cầm Kiếm Thất Phu. Về phần đối phương gửi tin nhắn này cho Thời Cảnh, bắt nguồn từ đâu, Tô Lăng chỉ có thể biết khi có liên quan với đối phương. Nhưng đối phương thân là tổ trưởng tổ thăm dò, có thể gửi tin nhắn này, hẳn là rất khó có khả năng là nói lung tung, khẳng định là có nguồn tin tức chuẩn xác. Mặt khác, đối với hình thức toàn cầu này, kỳ thật trong lòng Tô Lăng cũng có chút hiếu kỳ. Cho nên, khi thấy tin nhắn Thời Cảnh gửi đến, hắn cũng vui vẻ chấp nhận đề nghị này. Tô Lăng, được. Sau khi trả lời một chữ được, Tô Lăng không để ý đến Thời Cảnh nữa, nhanh chóng tìm bánh bao lớn trong danh sách bạn bè, gửi cho đối phương một tin nhắn. Tô Lăng, có đó không? Đối diện gần như trả lời ngay lập tức. Bánh bao lớn, luôn có mặt, đại thần có phải muốn bắt đầu ván chơi mới không? Từ khi siêu duy sát tuyên bố cập nhật phiên bản, sau đó tất cả người chơi đang trong game kết thúc trò chơi Logut, rồi trò chơi chính thức cập nhật phiên bản trong vòng 5 ngày. Tô Lăng và bánh bao lớn, những người chơi không vào ván chơi mới trước thông báo hệ thống, đã gần 2 tuần không bắt đầu ván chơi mới. Bởi vậy, tự nhiên là nóng lòng chờ đợi cập nhật kết thúc, sau đó vào trò chơi, cũng kích động với ván chơi mới. Thấy đối diện trả lời, Tô Lăng cũng không nói nhảm,
trực tiếp gửi lời mời tổ đội cho đối phương. Đối phương gần như đồng ý ngay lập tức. Chúc mừng ngài và người chơi bánh bao lớn tạo thành đội ngũ, mau cùng đồng đội của ngài cùng nhau chơi game. Theo thông báo tổ đội thành công hiện lên trước mắt, Tô Lăng lập tức gửi tin nhắn cho đối diện. Tô Lăng, nếu có việc thì tranh thủ xử lý, không có việc gì tôi liền mở. Bánh bao lớn, không có việc gì, đại thần mở đi. Chúng ta đã đợi thời khắc này rất lâu rồi. Vì thế tôi cố ý tích trữ lương thực nửa tháng ở nhà, còn cố ý chọc vợ giận về nhà mẹ đẻ.